Khoét sâu rạn nứt với Trung Quốc, đoàn đại biểu Quốc hội Litva đến Đài Loan thách thức sự kiên nhẫn của Bắc Kinh. Chưa rõ Trung Quốc sẽ làm gì với Litva sau chuyến đi này, nhưng ở bên kia eo biển, Trung Quốc đã lần đầu tiên đưa máy bay tiếp dầu vào ADIZ Đài Loan. Mục đích là gì? Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình quyết tâm trau dồi năng lực quân sự cho quân đội. Sau khi chỉ trích Đài Loan dữ dội, mới đây Nga, Trung Quốc chuyển hướng sang chỉ trích Mỹ liên quan tới hội nghị thượng đỉnh về dân chủ. Theo đó, hai nước này cho rằng hội nghị này là sản phẩm của tâm lý chiến tranh lạnh của Mỹ. Các thông tin đáng chú ý khác, cựu Thủ tướng Campuchia Norodom Naradrit đã qua đời ở tuổi 77. Trung Quốc Thụy Sĩ điện đàm thảo luận về quan hệ hợp tác song phương. Chính phủ Úc điều thêm lực lượng tới giải quyết xung đột ở đảo Solomon. Sau thảm kịch ở eo biển Manche, Giáo hoàng Francis kêu gọi Anh, Pháp tôn trọng tính mạng của người di cư. Úc ban hành luật mới buộc các anh hùng bàn phím lộ mặt. Hành khách đến từ Nam Phi lúng túng với các quy định kiểm dịch. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay, ngay đầu tuần. Chào đầu tuần quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, theo CNA, phái đoàn Quốc hội Litva đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Đào Viên, Đài Loan vào sáng sớm Chủ nhật ngày 28 tháng 11 để tham dự diễn đàn nghị viện mở rộng 2021 và được các nhân viên của cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA chào đón. Chủ tịch nhóm hữu nghị Đài Loan Matas Mandekis của Quốc hội Litva hy vọng nước này và Đài Loan sẽ hiểu nhau hơn nữa thông qua các cuộc thảo luận có ý nghĩa trong chuyến thăm này. Đây có thể coi là câu trả lời đanh thép mà phía Litva đưa ra trước những lời đe dọa và áp lực đến từ Trung Quốc. CNA mới đây đưa tin bất chấp sự phản đối từ Trung Quốc, phái đoàn Quốc hội Litva đã hạ cánh sân bay quốc tế Đào Viên của Đài Loan vào sáng sớm Chủ nhật 28 tháng 11 để tham dự diễn đàn nghị viện mở rộng 2021 và được các nhân viên của cơ quan đối ngoại Đài Loan chào đón. Nghị sĩ Dovile Sakhalin cho biết bà rất vui khi đến thăm Đài Loan. Bà cũng cho biết chuyến thăm này rất ý nghĩa và mang tính truyền cảm hứng vì Litva đồng cảm sâu sắc với những trải nghiệm của Đài Loan trong việc đối phó với một nước láng giềng lớn có tính toàn trị. Cũng theo CNA, đoàn đại biểu Litva không ngần ngại đưa ra những bình luận đả kích Trung Quốc, như việc bà Sakhalin cảm thấy vinh dự khi được đưa vào danh sách đen của Trung Quốc, và các đại biểu khác trong nhóm cũng đùa rằng có lẽ nhiều người trong số họ cũng sẽ bị đưa vào danh sách đen sau chuyến đi. Nghị sĩ Sakhalin cũng khẳng định Litva xem Đài Loan là một đồng minh quan trọng và nước này sẽ luôn ủng hộ những quyết tâm và thái độ của Đài Loan. Sau khi hoàn tất thủ tục thông quan đặc biệt, đoàn đại biểu Quốc hội đã rời khỏi sân bay với các nhân viên của MOFA. Thông tin kế tiếp, hôm Chủ nhật ngày 28 tháng 11, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND cho biết chỉ trong một ngày Trung Quốc đã đưa 27 máy bay quân sự xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, trong đó có sự xuất hiện lần đầu tiên của một máy bay tiếp dầu trên không mới. Vào lúc 19 giờ 30 ngày Chủ nhật vừa qua, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND báo cáo rằng 8 máy bay chiến đấu Shenyang J-16, 6 máy bay chiến đấu Chengdu J-10, 4 máy bay chiến đấu Shenyang J-11, 5 máy bay ném bom Tây An H-6, 1 máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-9, 2 máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KJ-500 và 1 máy bay tiếp dầu Tây An Y-20U đã xâm nhập vào ADIZ của Đài Loan. Đây là lần đầu tiên MND ghi nhận một máy bay tiếp dầu tại ADIZ của mình. 4 chiếc J-11, 2 chiếc J-10 và 6 chiếc J-16 đã thực hiện các phi vụ ở góc Tây Nam ADIZ Đài Loan, ngay phía đông bắc của quần đảo Đông Sa, trong khi các máy bay còn lại bay theo hình chữ V, cũng tại góc Tây Nam và sau đó quay lại. MND đã đáp trả bằng cách phát cảnh báo vô tuyến và triển khai các hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi. Theo Defense News, Y-20U là phiên bản mới của máy bay vận tải quân sự Y-20 được sửa đổi để tiếp nhiên liệu trên không. Máy bay này được cho là có 3 điểm tiếp nhiên liệu, có thể mang theo 60 tấn nhiên liệu cùng một lúc. Sự xuất hiện của tàu chở dầu này rất có ý nghĩa bởi việc tiếp nhiên liệu trên không được coi là điểm yếu của lực lượng phòng không quân giải phóng nhân dân PLAAF. Việc bổ sung các máy bay như vậy có thể mở rộng phạm vi hoạt động của máy bay chiến đấu, máy bay ném bom và máy bay vận tải của Trung Quốc. Phát biểu tại một hội nghị của Quân ủy Trung ương Trung Quốc về chủ đề liên quan đến năng lực quân sự, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhấn mạnh việc thúc đẩy triệt để, trau dồi tài năng quân sự để hỗ trợ và dẫn dắt tiến trình củng cố các lực lượng vũ trang.
Tại một hội nghị của Quân ủy Trung ương Trung Quốc về chủ đề liên quan đến năng lực quân sự, ông Tập Cận Bình cho biết quân đội Trung Quốc đã đạt được những thành tựu lịch sử trong công tác đào tạo nhân tài kể từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 18 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, với việc Ủy ban Trung ương CPC và Quân ủy Trung ương thực hiện chiến lược củng cố lực lượng vũ trang thông qua việc trau dồi những nhân tài quân sự tầm cỡ, bám sát đường lối chính trị đúng đắn, tiến đến hiện đại hóa quân đội và đổi mới chiều sâu nhân lực. Trong bối cảnh thế giới đang trải qua những thay đổi sâu sắc chưa từng thấy trong một thế kỷ, ông Tập đã chỉ thị cho quân đội Trung Quốc nâng cao nhận thức, sứ mệnh và tính cấp bách trong việc đẩy mạnh, tăng cường toàn diện công tác về nhân tài nhằm thực hiện sâu rộng chiến lược củng cố lực lượng vũ trang. Đồng thời, Chủ tịch Trung Quốc cũng chỉ thị cho quân đội Trung Quốc đảm bảo tiến bộ đáng kể trong quá trình hiện đại hóa quân nhân và những bước đột phá lớn trong việc phát triển nhân tài cho các lĩnh vực then chốt. Ông khẳng định quá trình đào tạo của các lực lượng vũ trang là nền tảng chính trong việc trau dồi tài năng quân sự và cần bao gồm nhiều phương pháp đào tạo nhằm nỗ lực nâng cao năng lực và nguồn cung nhân lực sẵn sàng chiến đấu. Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc còn yêu cầu cần phải nỗ lực rất nhiều để gia tăng tiềm lực của các quân nhân trong lĩnh vực khoa học và công nghệ để giành chiến thắng trong các cuộc chiến tranh hiện đại. Mới đây, các đại sứ của Trung Quốc và Nga tại Mỹ đã đưa ra một tuyên bố chung nhằm kiên quyết bác bỏ hội nghị thượng đỉnh trực tuyến về dân chủ sắp tới do Mỹ dẫn đầu. Sau khi có thông tin Mỹ sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh trực tuyến về dân chủ vào ngày 9 và 10 tháng 12, lập tức quyết định này đã vấp phải phản ứng gay gắt từ Trung Quốc và Nga. Mới đây, các đại sứ của hai nước này tại Mỹ đã ra một thông cáo chung, trong đó chỉ trích Mỹ đang tự trao quyền cho mình để xác định ai có quyền tham dự sự kiện và ai thì không, ai là quốc gia dân chủ và ai không đủ điều kiện để được định danh như vậy. Tuyên bố chung này có tiêu đề tôn trọng quyền dân chủ nhân dân. Phía Nga và Trung Quốc đã gọi động thái của Mỹ là sản phẩm hiển nhiên của tâm lý chiến tranh lạnh. Điều này sẽ làm dấy lên sự đối đầu về ý thức hệ và khiến thế giới thêm rạn nứt, tạo ra những ranh giới phân chia mới. Trong tuyên bố chung, cả Trung Quốc và Nga đều khẳng định cam kết của hai nước đối với các giá trị chung của nhân loại, nói rằng dân chủ có thể được hiện thực hóa bằng nhiều cách và không có mô hình nào có thể phù hợp với tất cả các nước. Tuyên bố chỉ ra rằng một chính phủ thật sự dân chủ sẽ khuyến khích và tạo ra sự dân chủ trong quan hệ quốc tế, đồng thời nói thêm con đường dẫn đến thịnh vượng của các quốc gia là thông qua sự hợp tác tôn trọng lẫn nhau, bất chấp một số khác biệt trong quan điểm về các vấn đề cụ thể. Tuyên bố có đoạn không quốc gia nào có quyền đánh giá bối cảnh chính trị rộng lớn và đa dạng của thế giới bằng một thước đo duy nhất và việc các quốc gia khác sao chép hệ thống chính trị của họ thông qua cách mạng màu, thay đổi chế độ và thậm chí sử dụng vũ lực là đi ngược lại luật pháp quốc tế và rõ ràng là không đúng với tinh thần dân chủ. Qua đó, Trung Quốc và Nga kêu gọi các nước ngừng sử dụng ngoại giao dựa trên giá trị để gây chia rẽ và đối đầu, thực hành tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng có lợi trong quan hệ quốc tế và đồng hành vì sự chung sống hài hòa giữa các nước có hệ thống xã hội, hệ tư tưởng, lịch sử, văn hóa và trình độ phát triển khác nhau. Cựu Thủ tướng Campuchia, hoàng thân Norodom Nararit, người anh cùng cha khác mẹ của nhà vua đương nhiệm đã qua đời tại Pháp. Ông Ranarit đã sống những năm tháng cuối đời dưới cái bóng chính trị của đối thủ một thời là Thủ tướng Hun Sen trước khi từ giã cõi đời ở tuổi 77. Trao đổi với Reuters, Bộ trưởng Thông tin Campuchia Kheo Kanhari cho biết ông đã nhận được thông tin từ Cung điện Hoàng gia rằng hoàng thân Ranarit đã qua đời ở Paris. Ông Ranarit là thành viên có hoạt động chính trị tích cực nhất của Hoàng gia Campuchia trong những thập kỷ gần đây. Vị hoàng thân này đã tiếp tục lãnh đạo đảng Funchibet tranh cử trong nhiều năm sau khi bị lật đổ. Vào năm 2017, cựu Thủ tướng Campuchia từng khiến những người chống đối ông Hun Sen mất tinh thần khi ủng hộ việc giải tán một đảng chính trị có lãnh đạo bị tống giam vì tội phản quốc. Hoàng thân Ranadir cho biết không có lựa chọn nào khác ngoài việc hợp tác với ông Hun Sen, người đã đứng ngoài lề tất cả các đảng đối lập một cách hiệu quả và hiện là Chủ tịch Quốc hội độc đảng. Giải thích về lập trường của mình, ông Ranadir nói với Reuters năm đó, ông Hun Sen là người mang lại sự đoàn kết dân tộc, dù điều đó có khó chấp nhận như thế nào đi nữa. Em trai cùng cha khác mẹ của ông là quốc vương Norodom Sihamoni đã ngồi trên ngai vàng Campuchia với tư cách là một quốc vương lập hiến kể từ khi cựu quốc vương huyền thoại Norodom Sihanouk thoái vị vào năm 2004. Ông Sihanouk qua đời ở tuổi 89 vào năm 2012 tại Bắc Kinh. Thăng trầm trong sự nghiệp chính trị của hoàng thân Ranarit không chỉ phản ánh những biến động trong chính trường Campuchia, mà còn là cách mà ông Hun Sen vô hiệu hóa tất cả các đối thủ kể từ khi đào tẩu khỏi chế độ diệt chủng Khmer Đỏ vào cuối những năm 1970 để tìm cách triệt hạ chính quyền này. Ông Ranarit lớn lên ở Pháp và làm giảng viên luật khi cựu quốc vương Sihanouk kêu gọi ông lãnh đạo một đảng tham gia cuộc bầu cử năm 1993 do Liên Hiệp Quốc tổ chức như một phần của tiến trình hòa bình.
Với tình cảm bảo hoàng mạnh mẽ, hoàng thân Janarik đã đánh bại đảng Cộng sản của ông Hun Sen vào năm đó. Nhưng khi ông Hun Sen đe dọa quay trở lại chiến tranh, ông buộc phải chấp nhận một thỏa thuận chính trị và trở thành thủ tướng thứ nhất, trong khi ông Hun Sen trở thành thủ tướng thứ hai. Liên minh không êm đẹp này chỉ kéo dài 4 năm khi cựu thủ tướng Campuchia bị buộc phải sống lưu vong vào năm 1997, sau khi lực lượng của ông bị ông Hun Sen đánh bại trong các cuộc đụng độ đẫm máu ở Phnom Penh. Nhờ áp lực quốc tế, hoàng thân Janarik đã được phép trở lại và tranh cử một năm sau đó. Thế nhưng ông không bao giờ tiến gần đến chiến thắng. Từ đó mối quan hệ của cựu thủ tướng với ông Hun Sen lúc thì đồng minh, lúc thì lại là đối thủ. Thưa quý vị, vào cuối tuần vừa qua, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc điện đàm với ông Ignacio Cassis, Phó Tổng thống kiêm Ngoại trưởng Thụy Sĩ. Tại đây thì hai bên đã thảo luận nhiều về quan hệ và hợp tác song phương. Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc điện đàm với ông Ignacio Cassis, Phó Tổng thống kiêm Ngoại trưởng Thụy Sĩ vào cuối tuần qua. Tại đây, hai bên đã thảo luận nhiều về quan hệ và hợp tác song phương. Trong đó, ông Vương cho biết Thụy Sĩ là một trong những nước phương Tây đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Và hơn 70 năm qua, quan hệ Trung Quốc-Thụy Sĩ đã duy trì được sự phát triển tốt đẹp và tích lũy được nhiều kinh nghiệm bổ ích. Thứ nhất, hai nước tôn trọng lẫn nhau, đối xử bình đẳng với nhau, tôn trọng sự khác biệt và học hỏi lẫn nhau để cùng nhau cải thiện. Thứ hai, với tinh thần tiên phong và đổi mới, hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược đổi mới, tạo động lực mạnh mẽ cho sự phát triển của quan hệ song phương. Thứ ba, hai bên đã tổng hợp các thế mạnh của mình để làm sâu sắc hơn hợp tác thiết thực trên cơ sở cùng có lợi và hợp tác cùng có lợi nhằm mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước. Từ tháng 1 đến tháng 9, thương mại song phương của hai nước đã tăng hơn 70% so với cùng kỳ năm ngoái, cho thấy khả năng phục hồi của quan hệ Trung Quốc-Thụy Sĩ và vai trò quan trọng của Hiệp định Thương mại Tự do của hai nước. Ông Vương cho biết Trung Quốc và Thụy Sĩ đã hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc chiến chống lại đại dịch và quốc kỳ của hai nước trên núi Matterhorn ở Thụy Sĩ và núi Tuyết Ngọc Long ở Trung Quốc đã gửi đi một tín hiệu rõ ràng về sự thống nhất này. Về phần mình, ông Cassis đã gửi lời chúc mừng Trung Quốc về những thành tựu to lớn trong cuộc chiến chống đại dịch, cảm ơn Trung Quốc đã hỗ trợ và hợp tác cho Thụy Sĩ, đồng thời ca ngợi vai trò quan trọng của Trung Quốc trong việc thúc đẩy phục hồi kinh tế toàn cầu. Trong phát biểu trực tuyến tại Hội nghị Thượng đỉnh Á-Âu lần thứ 13 ASEM 13, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết rằng các nước châu Á và châu Âu đang phải đối mặt với những thách thức trong việc chống lại đại dịch Covid-19 và thúc đẩy phục hồi kinh tế. Do đó, việc cần làm là các nước lúc này phải tuân thủ cách tiếp cận đúng đắn, đoàn kết và hợp tác để vượt qua khó khăn. Trong phát biểu trực tuyến tại Hội nghị Thượng đỉnh Á-Âu lần thứ 13 ASEM 13 do Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen chủ trì, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết các nước châu Á và châu Âu cần đoàn kết và hợp tác để vượt qua khó khăn sau một thời gian dài chịu tác động từ đại dịch Covid-19. ASEM là diễn đàn liên chính phủ lớn nhất giữa châu Á và châu Âu với 53 thành viên, chiếm gần 60% dân số thế giới, một nửa tổng kinh tế thế giới và gần 70% thương mại toàn cầu. Do đó, ông Lý cho rằng diễn đàn này có ảnh hưởng quan trọng đến bối cảnh kinh tế và chính trị quốc tế. Ông Lý cho biết tất cả quốc gia nên duy trì thương mại tự do và giữ cho các chuỗi cung ứng và công nghiệp toàn cầu ổn định và không bị cản trở, đồng thời cho biết thêm rằng Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP sẽ tạo động lực mới cho sự phục hồi kinh tế khu vực sau khi có hiệu lực như dự kiến vào năm tới. Lưu ý rằng các quốc gia châu Á và châu Âu có lịch sử và văn hóa khác nhau, cũng như con đường phát triển khác nhau, và việc họ có quan điểm khác nhau về một số vấn đề là điều bình thường. Ông Lý nhấn mạnh rằng tất cả các bên cần tôn trọng lẫn nhau, đối xử bình đẳng và tìm kiếm điểm chung, nhưng vẫn duy trì được sự khác biệt. Thưa quý vị, nhằm giải quyết xung đột kéo dài nhiều ngày liền trên đảo Solomon khiến cho 3 người chết và hàng chục người khác bị bắt giữ, mới đây thì chính phủ Úc cũng đã cho biết sẽ điều động thêm lực lượng cảnh sát và quân đội để lập lại trật tự cho hòn đảo. Nguyên nhân bạo loạn được cho là bắt nguồn từ việc 3 người chết cháy được tìm thấy ở một cửa hàng trong khu phố tàu vào ngày 26 tháng 11 vừa qua, nơi mà đã trở thành mục tiêu của những người biểu tình phản đối việc chính phủ chấm dứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan để thiết lập quan hệ chính thức với Trung Quốc vào năm 2019. Để giúp Solomon giải quyết xung đột kéo dài nhiều ngày liền, khiến 3 người chết và hàng chục người bị bắt giữ, mới đây chính phủ Úc đã cho biết sẽ điều động thêm lực lượng cảnh sát và quân đội để lập lại trật tự cho hòn đảo. Bạo loạn xảy ra sau khi có 3 người chết cháy được tìm thấy ở một cửa hàng trong khu phố tàu vào ngày 26 tháng 11 vừa qua, nơi mà đã trở thành mục tiêu của những người biểu tình phản đối việc chính phủ chấm dứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan để thiết lập quan hệ chính thức với Trung Quốc vào năm 2019. Theo những người dân giấu tên, tình hình trên đảo Solomon hiện vẫn hết sức hỗn loạn.
Hiện tôi phải mang những chiếc thùng này để kiếm nhiên liệu cho xe của mình. Tình hình khiến chúng tôi, những người phụ nữ ở đây, rất lo sợ cho mạng sống của mình. Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết, dù cho tình hình chưa được ổn định, song các kế hoạch đang được đưa ra để lập lại trật tự. Những gì mà chúng tôi muốn đạt được đó là người dân Solomon có thể giải quyết vấn đề trên tinh thần hiến pháp của họ. Chúng tôi không muốn can thiệp vào nền dân chủ của quần đảo Solomon, mà chỉ muốn cố gắng cung cấp một môi trường ổn định và an toàn để các vấn đề ở quần đảo Solomon được giải quyết một cách hòa bình. Và tôi thực sự cảm ơn các quốc gia khác trong Đại gia đình Thái Bình Dương, những người đã đến và tham gia cùng chúng tôi trong sáng kiến này. Bên cạnh Úc, khoảng 50 sĩ quan từ Hoàng gia Papua New Guinea Constabulary đã đến Honiara hôm thứ Sáu ngày 26 tháng 11 để đáp ứng yêu cầu giúp đỡ từ chính quyền quần đảo Solomon. Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cũng đã cho biết hôm Chủ nhật ngày 28 tháng 11 rằng NATO cần phải điều chỉnh lập trường của mình đối với Belarus bởi quân đội nước này đang ngày càng trở nên hội nhập hơn với các lực lượng vũ trang của Nga. Trong một cuộc họp báo với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda đã lo lắng trước sự hội nhập quân sự toàn diện của Belarus vào các cơ cấu quân sự của Nga. Ông Nausėda cho biết Belarus sẽ tiếp tục thử nghiệm sự thống nhất của phương Tây sau khi hàng nghìn người di cư đến biên giới phía đông của Liên minh châu Âu. EU cho biết cuộc khủng hoảng do nhà lãnh đạo Belarus Alexander Lukashenko gây ra và là một phần của cuộc chiến hỗn hợp mà Minsk đang tiến hành để trả đũa các lệnh trừng phạt của EU sau một cuộc đàn áp các cuộc biểu tình phản đối cuộc tái tranh cử của ông hồi năm ngoái. Bà von der Leyen cho biết Litva đã phản ứng một cách nhân đạo và kiên quyết đối với cuộc khủng hoảng và Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục hỗ trợ Litva làm như vậy. Bà cho biết 200 triệu euro, tương đương 226,3 triệu đô la Mỹ trong quỹ của EU sẽ được trao cho Latvia, Litva và Ba Lan để kiểm soát biên giới trong năm nay và năm tới. Ông Stoltenberg cho biết các nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về việc Nga xây dựng quân đội không rõ nguyên nhân và phi lý gần Ukraine. Bắt đầu từ tháng 30 tháng 11 tới đây, các ngoại trưởng NATO sẽ họp tại Latvia với Nga, Belarus và các đối tác NATO là Ukraine và Georgia trong chương trình nghị sự của mình. Vừa qua, Maroc và Israel cũng đã ký một bản ghi nhớ quốc phòng tại thủ đô Rabat của Maroc, mở đường cho việc hợp tác và mua bán quân sự sau khi hai nước nâng cấp quan hệ ngoại giao vào năm ngoái. Trong chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz với ông Abdelatif Lodigi, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Maroc và các quan chức khác, hai bên đã ký một bản ghi nhớ quốc phòng tại thủ đô Rabat của Maroc, mở đường cho việc hợp tác và mua bán quân sự sau khi hai nước nâng cấp quan hệ ngoại giao vào năm ngoái. Theo đó, ông Gantz nói với các phóng viên rằng ông đang bắt đầu chuyến thăm chính thức đầu tiên của một Bộ trưởng Quốc phòng Israel tới Maroc. Đây là một sự thừa nhận ngầm về mối quan hệ song phương đã có từ nhiều thập kỷ trước. Chúng tôi đã ký một thỏa thuận khung với nhà nước Maroc để hợp tác quốc phòng về mọi mặt. Đó là một điều rất có ý nghĩa, giúp chúng tôi có thể trao đổi ý kiến, tạo ra các dự án chung, đồng thời cho phép xuất khẩu của Israel sang Maroc. Nói chung, tôi cho rằng mối quan hệ giữa Maroc và Israel cần được thắt chặt, phát triển và mở rộng hơn nữa. Theo một nguồn tin, biên bản ghi nhớ mà hai bên đã ký không quy định các giao dịch quốc phòng cụ thể, mà cung cấp một khuôn khổ pháp lý và quy định cho các giao dịch như vậy trong tương lai. Vào hôm Chủ nhật ngày 28 tháng 11, Giáo hoàng Francis đã đưa ra lời kêu gọi các nhà chức trách Anh và Pháp tôn trọng tính mạng của những người di cư khi hai nước này liên tục tranh cãi xem ai phải chịu trách nhiệm trong vụ 27 người di cư chết đuối tại eo biển Manche và cần làm gì trong tương lai. Vào Chủ nhật, Đức Giáo hoàng Francis đã đọc thông điệp tại quảng trường Thánh Peter. Trong buổi đọc thông điệp này, ông gần như dành toàn bộ thời gian để bảo vệ những người di cư. Ông nói rằng ông cảm thấy rất đau đớn về những thảm kịch gần đây. Sau vụ chết đuối ở eo biển Manche, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm thứ Sáu 26 tháng 11 nói với Anh rằng nước này cần phải nghiêm túc trong việc không để xảy ra các cuộc thảo luận về cách hạn chế dòng người di cư thoát khỏi chiến tranh và đói nghèo. Pháp sau đó đã hủy lời mời Bộ trưởng Nội vụ Anh Priti Patel tham dự một cuộc họp về vấn đề này vào Chủ nhật tại Calais. Tôi xin gửi lời kêu gọi chân thành gửi đến những người có thể đóng góp vào việc giải quyết những vấn đề này, đặc biệt là các cơ quan dân sự và quân sự, để thấu hiểu một điều rằng đối thoại bao giờ cũng hiệu quả hơn, hãy tôn trọng tính nhân văn và đưa ra các giải pháp phù hợp. Đức Giáo hoàng đã coi việc bảo vệ người di cư và tị nạn trở thành nền tảng trong thời gian cầm quyền của mình. Ông đã nhiều lần lên án những kẻ buôn người, đặc biệt là những người buôn người sang Bắc Phi để bắt họ làm nô lệ.
Thưa quý vị, trước việc bạo lực bằng lời nói đang trở thành một vấn nạn ở Úc, vào Chủ nhật vừa qua, Thủ tướng Scott Morrison cũng đã cho biết rằng sẽ ban hành luật bắt buộc các nền tảng như là Twitter và Facebook phải cung cấp dữ liệu của những người đăng bình luận mang tính xúc phạm. Động thái này được đưa ra sau khi Tòa án tối cao Úc ra phán quyết buộc các nền tảng mạng xã hội phải chịu trách nhiệm với những bình luận công khai của người dùng. Về phía ngược lại, thì người dùng cũng có thể yêu cầu các nền tảng này gỡ bỏ các nội dung mang tính thù địch, xúc phạm. Nếu bị từ chối, thì người dùng có thể yêu cầu tòa án tiến hành quy trình thu thập thông tin của tác giả nội dung đó. Sau phán quyết trên của Tòa án tối cao Úc, một số trang tin như CNN đã tiến hành chặn quyền truy cập đối với người dùng nước này vào Facebook của họ. Thưa quý vị, chính quyền địa phương của khu tự trị Tân Cương, Tây Bắc Trung Quốc mới đây cũng đã điều động các phương tiện và nhân viên dọn tuyết nhằm đảm bảo giao thông thông suốt vì tuyết dày và gió giật mạnh đã quét qua hầu hết các khu vực của Tân Cương kể từ hôm thứ Sáu vừa qua. Từ thứ Sáu tuần trước, thì một số địa phương như là Urumqi, thủ phủ của Tân Cương, tỉnh tự trị Ili, Kazakhstan, tỉnh tự trị Potala, Mongol và tỉnh tự trị Changihu đã bị ảnh hưởng bởi tuyết rơi từ trung bình cho đến dày và thậm chí là cả bão tuyết. Nhiệt độ ở hầu hết các khu vực đã giảm từ 5 đến 8 độ C và nhiệt độ thấp nhất ở khu vực phía Bắc Tân Cương giảm xuống khoảng từ -20 đến -25 độ C. Vào sáng sớm ngày thứ Bảy, thì hơn 2.100 thiết bị và 17.000 đội dọn dẹp đã tham gia vào công việc dọn tuyết ở thành phố Urumqi. Theo dữ liệu do Văn phòng Khí tượng của thành phố Urumqi công bố, thì trận tuyết rơi đã kéo dài 10 giờ, khiến lớp tuyết có độ sâu 10 cm. Ngoài ra, sân bay quốc tế Urumqi Dokubu cũng đã triển khai các hoạt động khử băng. Tính đến trưa ngày 28 tháng 11 vừa qua, thời tiết xấu đã khiến một số chuyến bay bị hoãn và hủy chuyến, với hơn 800 hành khách bị mắc kẹt. Chuyển sang một thông tin về đại dịch. Trong bối cảnh biến thể Omicron xuất hiện và làm náo loạn thế giới vào tuần trước, mới đây Chủ tịch Ủy ban châu Âu cho biết rằng Liên minh châu Âu cần phải dành thời gian để đánh giá đầy đủ các tác động của biến thể mới này. Vào ngày 28 tháng 11 vừa qua, thì Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen cho biết tại một cuộc họp báo rằng châu Âu rất quan tâm đến biến thể Omicron này và đang chạy đua với thời gian, bởi châu Âu chưa có quá nhiều dữ liệu về biến thể này, nhưng nó đã được WHO xếp vào hàng đáng quan tâm. Thông thường, các nhà khoa học và cần đến 2 đến 3 tuần để có thể hoàn thành một bức tranh đầy đủ về biến thể mới. Thời gian này đang rất gấp rút, do đó tất cả những gì chúng ta cần làm là tiêm chủng và tiêm tăng cường, đó là ưu tiên hàng đầu. Hãy đi tiêm càng nhiều càng tốt, bởi việc này có thể làm tăng mức độ kháng thể trong hệ miễn dịch của chúng ta. Bà cho biết thêm rằng, trong hợp đồng giữa Ủy ban châu Âu và liên doanh Pfizer-BioNTech có một điều khoản rằng nếu một biến thể thành một biến thể nguy hiểm, Pfizer-BioNTech có thể điều chỉnh vaccine của mình trong vòng 100 ngày. Do đó, dù ai cũng hy vọng vào điều tốt nhất, nhưng bà khuyên mọi người cũng nên chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất, và ưu tiên lớn nhất lúc này vẫn là giãn cách xã hội, giảm tiếp xúc và tiêm chủng càng nhiều càng tốt. Vâng, thưa quý vị, trong bối cảnh có nhiều lo ngại về biến thể Covid-19 Omicron được phát hiện gần đây, thì các hành khách bay từ Nam Phi và hạ cánh tại sân bay Frankfurt đã được yêu cầu cách ly sau khi trải qua các bước kiểm soát thường xuyên vào rời sân bay. Tuy nhiên, cách mà yêu cầu này được soạn thảo khiến cho nhiều hành khách lúng túng trong việc rằng là thực hiện như thế nào. Do lo ngại về biến thể Covid-19 Omicron được phát hiện gần đây, các hành khách bay từ Nam Phi và hạ cánh tại sân bay Frankfurt đã được yêu cầu cách ly sau khi trải qua các bước kiểm soát thường xuyên và rời sân bay. Tuy nhiên, có nhiều hành khách đã rất lúng túng trong việc thực hiện các quy định cách ly. Theo ông Jay Radchenko, một trong những hành khách của chuyến bay xuất phát từ Johannesburg xuống sân bay Frankfurt, điều mà ông muốn biết là liệu các hành khách như ông có bị buộc phải cách ly hay không. Tôi cảm thấy khá là lúng túng, đồng nghiệp của tôi ở đây được thông báo phải đi cách ly. Thế nhưng, khi trao đổi với cảnh sát thì tôi biết được việc cách ly chỉ có hiệu lực bắt buộc từ sau nửa đêm nay. Hiện hành khách mới chỉ được khuyên nên cách ly, tức là đối với tôi, điều này là không bắt buộc, vì vậy tôi sẽ không cách ly. Đối với một số hành khách khác, chờ xem tình hình tiếp theo là giải pháp của họ. Cá nhân tôi đã sắp xếp mọi thứ để đi cách ly, dù trên tinh thần tự nguyện hay bắt buộc. Khi được hỏi về biến thể Omicron đến từ Nam Phi, thì hầu hết hành khách cho biết họ không cảm thấy sợ hãi, lập luận rằng họ đã được tiêm phòng và đã thực hiện các xét nghiệm trước chuyến đi trở về. Trước đó, thì vào hôm thứ Bảy, các quan chức y tế thông báo rằng 2 trường hợp của biến thể mới đã được phát hiện ở bang Bavaria, miền nam nước Đức, và một trường hợp nghi ngờ đã được tìm thấy ở phía tây đất nước. Bộ Y tế Bavaria cho biết 2 người có biến thể này đã nhập cảnh vào Đức tại sân bay Munich vào ngày 24 tháng 11, trước khi Nam Phi được chỉ định là khu vực có biến thể virus và hiện đang đi cách ly.
nhưng không cho biết liệu họ có đến từ Nam Phi hay không. Trong số hành khách đến từ Cape Town vào thứ Sáu, thì 50 hành khách đang được cách ly ở Paravia. 2 hành khách nước ngoài có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 và đang được điều tra về biến thể Omicron, chính quyền Paravia cho biết. Sau khi được Tổng thống Cộng hòa Séc bổ nhiệm vị trí vào Chủ nhật vừa qua, tân Thủ tướng Pers Viola nói với các nhà báo rằng chính phủ của ông sẽ phải đối mặt với rất nhiều thách thức trước làn sóng lây nhiễm mới của dịch bệnh COVID-19 đang có nguy cơ khiến cho các bệnh viện trở nên quá tải. Trong bài phát biểu của mình, tân Thủ tướng Cộng hòa Séc Pers Viola thừa nhận chính phủ mới đang gặp rất nhiều áp lực và thách thức. Tôi nhận thức rất rõ đây là thời điểm đầy thách thức với chính phủ mới. Dù vậy, tôi vẫn muốn chính phủ này có thể tạo ra những thay đổi cho tương lai. Ông Fiala cũng kêu gọi mọi người tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong bối cảnh mới chỉ có 58,5% người Séc đã được tiêm vaccine, thấp hơn tỷ lệ trung bình của Liên minh châu Âu là 65,8%. Theo CDC châu Âu, trước đó thì để ngăn chặn làn sóng COVID-19 mới, chính phủ hiện hành đã ban hành nhiều biện pháp kiểm soát dịch vào ngày 25 tháng 11, bao gồm cấm các phiên chợ Giáng sinh. Bản thân Tổng thống nước này là ông Miloš Zeman cũng dương tính với virus sau 6 tuần nằm viện vì một chứng bệnh khác. Ông Zeman đã điều hành buổi lễ bổ nhiệm tân thủ tướng với đầy đủ đồ bảo hộ, cùng với nhân viên y tế tháp tùng trong lồng kính để tránh lây nhiễm cho các nhân viên chính phủ khác. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.